Chào bạn, chủ đề của video hôm nay là nhẹ nhàng hơn, chủ yếu là trải nghiệm tâm trạng riêng tư của mình. Cụ thể là tại sao mình làm nghề hoa Malaysia nhưng không có cảm thấy mình có tình cảm và bản sắc liên kết với văn hóa Trung Hoa. Đầu tiên là có mấy hội viên hy vọng mình nói về nghề hoa Malaysia. Khi bắt đầu mình cảm thấy rất ngạc nhiên tại vì dân số của nghề hoa Malaysia chỉ có 6 triệu, cũng không quan trọng lắm trong bất cứ lĩnh vực nào. Nhưng sau đó mình cũng hiểu biết có lẽ đó là vì gần đây có một ca sĩ người Hoa Malaysia có tên là Nam Vi có đưa ra ca khúc chiêu đùa Tập Cận Bình. Thật ra Nam Vi cũng là giống với mình có du học ở Đài Loan, mình và anh ta cũng có bạn bè giống nhau, cho nên mình có thể tưởng tượng tâm trạng của anh ta. Mình từng có nhìn thấy một bình luận cho rằng sở dĩ mình phê bình Trung Quốc là vì mình là phê thân Đài Loan. Không chắc ông này có thể đại diện tư duy điển hình của người Việt không? Cụ thể là nghĩ rằng đối với người Hoa không thân Trung Quốc thì sẽ thân Đài Loan. Mình thấy tư duy này quá đơn giản, không chỉ ngây thơ, thậm chí có kiểu Trung Quốc. Nhưng mà mình cũng không thể đổ lỗi cho người Việt Nam. Thật ra đối với nhiều người Hoa họ cũng nghĩ vậy. Nhưng mà mình thấy mình và Nam Vi đã thoát khỏi tư duy nhị phân này. Có lẽ đối với người Việt là gần đây mới biết tới sự tồn tại của Nam Vi, nhưng đối với người Malaysia, mấy sáu năm trước anh ta đã nổi tiếng rồi. Tại vì khi đó anh ta đưa ra một ca khúc trêu đùa Malaysia, bài hát rất tục tiếu, chủ yếu là phê bình Malaysia có sự phân biệt chủng tộc, hiệu quả của chính phủ không tốt lắm. Sau đó anh ta cũng thực sự bị bắt và bị tố cáo. Sau đó trải qua nhiều chuyện, nói chung anh ta luôn luôn làm chuyện khiến xôn xao dư luận. Bây giờ nếu có ai hỏi Nam Vi rằng mày muốn làm gì? Tại sao luôn luôn đưa ra ca khúc chiêu đùa Trung Quốc? Mày là người Hoa, mày phản bội tổ quốc, mày thương Đài Loan, mày mơ cô mơ nữa. Mình tin rằng anh ta chắc sẽ cảm thấy buồn cười. Theo quan sát của mình, bắt đầu từ năm 2013, sau khi anh ta đưa ra album Asia Most Wanted, anh ta đã thoát ra tư duy tại Trung Hoa rồi. Anh ta đã không mãn nguyện bị tình nghĩa thành một dân tộc cố định, có làm thử đưa ra nhiều ca khúc có bao gồm yếu tố của các quốc gia châu Á, ví dụ Thái Lan và Việt Nam, thậm chí hợp tác với nhiều nghệ sĩ của các quốc gia châu Á. Trong đó có một mục đích nhất quán, đó là kiếm tiền. Giống như mình bảo bây giờ, làm YouTuber chỉ là muốn kiếm tiền thôi, không có mục đích chính trị. Thật ra hồi trước Nam Vi cũng có hợp tác với nghệ sĩ Trung Quốc và đưa ra ca khúc liên quan đến vấn đề Trung Quốc. Ví dụ, Truy hướng phía Bắc, Phiêu sang北方là nói về những di công Trung Quốc làm việc ở Bắc Kinh. Cũng có trêu đùa giới giải trí Trung Quốc, ví dụ High Pitch, trêu đùa rằng trong những cuộc thi hát Trung Quốc, tuyển thủ là cạnh tranh hát cao độ mà không hát ca bình thường. Là sau năm 2021, vì anh ta đăng bài trêu đùa Taliban rằng nếu Taliban muốn làm chính quyền ổn định thì phải kiểm duyệt mạng xã hội và tẩy não người dân, tức là có mang mục đích khiến người Trung Quốc liên tưởng đến tình hình của quốc gia chính mình, cho nên bị cấm. Sau đó anh ta mới chính thức đưa ra ca khúc trêu đùa chính trị Trung Quốc. Mình đoán anh ta đã lên kế hoạch rất lâu rồi, đã biết mình nếu đăng bài như vậy chắc sẽ bị cấm, sau đó có thể thẳng thắn trêu đùa Trung Quốc. Nhưng mà anh ta là sau tháng 8 năm 2021 mới làm. Tháng 1 năm 2021 mình đã bắt đầu nói mỉa mai về Trung Quốc rồi, chỉ là không có ai quan tâm mình thôi. Tại sao mình nói mỉa mai về Trung Quốc? Là vì muốn lật đổ Đảng Cộng sản Trung Quốc, là muốn thực hiện của dân chủ hóa Trung Quốc? Tất nhiên là không phải, là vì muốn kiếm tiền. Nam Vi cũng vậy, đều không có mục đích chính trị, là khán giả tự mang mục đích chính trị và suy đoán người ta thôi. Trung Quốc sẽ biến thành như thế nào? Miễn là không có ảnh hưởng cuộc sống của mình. Thật ra mình là không quan tâm nhiều lắm. Là chuyên chế công đơ, dân chủ công đơ, nhiều như chỉ là chỉ là vậy thôi. Nếu phải mình tôi thì không cần. Mình đoán Nam Vi cũng vậy, nhưng mà mình cũng thấy mình và anh ta đều từng có trải qua tâm trạng tương tự là tự nhận mình là một phần của văn hóa Trung Hoa, sau đó thấy rằng mỗi người đều có thể tự lý giải hay tưởng tượng một văn hóa Trung Hoa trong nội tâm, không cần đặc biệt đi phối hợp với một quyền uy nào đó. Bằng chứng là 16 năm trước, Nam Vi đã đưa ra một ca khúc có tên là Mua Language. Mua là quê hương của anh ta ở Malaysia, tại vì theo tiêu chuẩn của tiếng phổ thông, giọng nói tiếng Hoa của người Hoa Malaysia rất khó nghe. Mình cũng thấy thật sự khó nghe, cho nên đôi khi mình sẽ tự chỉnh sửa giọng nói để phối hợp với người Trung Quốc và người Đài Loan. Còn trong ca khúc này, Nam Vi thì chủ trương rằng ngôn ngữ chỉ có tính địa phương mà không có tính tiêu chuẩn, không cần phối hợp với giọng nói tiêu chuẩn của người Trung Quốc hay người Đài Loan. Thật ra bây giờ trong phỏng vấn của Nam Vi, trừ phi là truyền thông Malaysia, anh ta cũng không sử dụng giọng nói vốn có của mình, tại vì nếu không làm vậy, có lẽ người ta không thể nghe hiểu.
Dù sao mình tin rằng Nam Mỹ đã thoát khỏi đe dọa Đại Trung Hoa rồi, nhưng mình không chắc anh ta có hoàn toàn giống với mình không. Mình là thấy nếu văn hóa Trung Hoa không tồn tại cũng không sao. Tiếp theo là câu chuyện của mình. Có một hội viên hy vọng mình chia sẻ rằng mình có chịu ảnh hưởng từ nhà tư tưởng nào hay là lý thuyết nào. Thật ra mình vốn là một người có tư duy tại Trung Hoa rất ăn sâu, sau đó có thay đổi rất nhiều, cho nên bây giờ mình nhìn lại quá khứ, mình rất cảm ơn những học giả có tạo nên cơ sở kiến thức của mình, nhưng không thể mình đi theo nhà tư tưởng cố định nào. Đầu tiên hãy nói bối cảnh giáo dục của mình trước. Ở Malaysia, đối với cấp 1, chính phủ tôn trọng quyền lợi tiếng mẹ đẻ của mỗi dân tộc, cho nên có trường tiểu học tiếng Hoa nhà nước, đa số ngày Hoa sẽ từ công ty đó, Nam Mỹ và mình đều là học tập ở đó. Đối với cấp 2 và cấp 3, chính phủ cho phép ngày Hoa tự xây dựng trường trung học tiếng Hoa nhưng không có tài trợ nhà nước, giống như người ta có tự do tự xây dựng trường quốc tế tiếng Anh. Trường trung học nhà nước tất nhiên là dạy môn bằng tiếng Malay thôi, đa số ngày Hoa là đưa con đi trường trung học nhà nước, còn Nam Mỹ và mình là người thiểu số, bị bố mẹ đưa đi trường trung học tiếng Hoa tư nhân. Có nhiều học sinh tốt nghiệp rồi là đi du học ở Đài Loan, nhưng mà bây giờ đa số đã chuyển sang đi Trung Quốc rồi. Ngày xưa mình tất nhiên là chỉ thấy đó là vì Đài Loan và Trung Quốc có cung cấp học bổng, còn bây giờ mình đã hiểu biết cơ chế cung ứng ở đằng sau rồi, tức là hệ thống giáo dục tiếng Hoa ở Malaysia phải dựa vào thế lực ngoại bộ mới duy trì được. Người Hoa Malaysia thường khuyên nhủ chính phủ phải tôn trọng quyền lợi tiếng mẹ đẻ của các dân tộc. Thật ra cái mà gọi là tiếng Hoa là tiếng phổ thông, đó không phải là tiếng mẹ đẻ chân chính của đa số người Hoa Malaysia. Mình cũng đã có giải thích nhiều lần rồi. Người Hoa là di dân từ nhiều chỗ. Ví dụ mình, tiếng mẹ đẻ của mẹ mình là tiếng Khách Gia, bố thì là tiếng Phúc Kiến. Nếu Malaysia không có trường học tư nhân tiếng Hoa tồn tại, thì mỗi người Hoa đều sẽ nói ngôn ngữ khác biệt hay là phải biết nhiều phương ngôn Trung Quốc, đồng thời không nhận được trở hạn. Khi bắt đầu những người Hoa di dân đến Malaysia, họ tất nhiên vốn là người phía dưới ở Trung Quốc. Nếu là người phía trên thì đã đi làm quan rồi, cho nên đa số của họ tất nhiên là mù chữ Hán. Sau đó là vì quốc dân党muốn huy động tài nguyên của người Hoa hải ngoại để đi đấu tranh với nhà Thanh và Viên Thế Khải. Cho nên mấy có người trí thức từ Trung Quốc sang Malaysia tổ chức các nhóm di dân và phát minh họ thành một dân tộc gọi là người Hoa, dạy họ dùng chữ Hán và nói tiếng phổ thông, truyền đạt một ý thức là mỗi người Hoa phải yêu tổ quốc. Dù đã di dân đến đâu đều phải yêu tiếp, khi tổ quốc có nhu cầu, người Hoa hải ngoại phải vô tư cống hiến. Từ khi bắt đầu hệ thống giáo dục tiếng Hoa ở Malaysia đã mang mục đích chính trị rất rõ ràng rồi. Chỉ là thế hệ trước của mình thiếu trí thức, khó nhận ra điều đó. Cũng là vì không phải là tự phát trưởng thành ở một địa phương, mà là bị chế tạo bởi thế lực ngoại bộ. Cho nên hệ thống giáo dục tiếng Hoa Malaysia không có năng lực bồi dưỡng ra giáo viên đầy đủ cho chính mình. Họ phải động viên học sinh tốt nghiệp rồi, sang Đài Loan hay Trung Quốc du học, sau đó quay trở về Malaysia làm giáo viên ở trường học. Tất nhiên Singapore cũng vậy, cho nên chúng ta có thể nhìn thấy một hiện tượng thú vị là có nhiều người Hoa Malaysia đi Singapore làm giáo viên tiếng Hoa, đa số của họ cũng là du học sinh ở Đài Loan, tất nhiên bây giờ bao gồm Trung Quốc. Dù sao nếu không tài nguyên ngoại bộ, giáo dục tiếng Hoa của cả Malaysia và Singapore đều không có khả năng duy trì được. Nói giáo dục kiểu vậy là giáo dục tiếng mẹ đẻ, có ý nghĩa gì? Tất nhiên đối với những người vẫn bị đe dọa tại Trung Hoa chi phối, họ sẽ không nhìn thấy điều đó. Bây giờ mình có thể trực tiếp và nhẹ nhàng tóm lại, ngày Hoa là một kết quả của việc phát minh dân tộc của thế lực ngoại bộ. Là vì mình đã có trải qua nhiều giai đoạn hoài nghi, phản tư, để đi tìm hiểu đáp án. Nhưng khi mình báo cho bạn bè Malaysia, họ thực sự rất khó chấp nhận. Thông thường mình là nói rằng, người Hoa Malaysia không có tương lai nữa, trực tiếp thông hôn với cô gái Mã Lai, hòa nhập vào xã hội người Mã Lai đi. Phản ứng của họ là, mày tự làm đi, tôi đã kết hôn rồi, nhưng Hồi giáo cho phép lấy 4 người vợ má. Cũng có một phần đạo lý. Đôi khi mình sẽ nói rằng, không cần đưa con đi học trường trung học tiếng Hoa, họ ở cấp 1 thì đủ rồi. Họ sẽ trả lời rằng, cũng đúng, tiếng Anh là quan trọng hơn, tao sẽ đưa con đi trường học quốc tế. Dù sao là không muốn hòa nhập vào xã hội Mã Lai, không muốn bỏ qua bản sắc người Hoa. Kết quả là sao? Di dân đến nước ngoài. 50% bạn bè của mình là làm việc ở Singapore, chờ nhập quốc tịch Singapore, cho nên mình luôn luôn nói đùa rằng chính phủ Singapore nên tài trợ trường trung học tiếng Hoa của Malaysia, tại vì nó là giống như trường học chuẩn bị cho làm công dân Singapore tương lai. Thế các bạn có thể bản sắc người Hoa có một chút giống với thần linh trong tôn giáo không? Thần linh là do người ta hư cấu nhưng có thể làm nhiều người tin vào, một cách vượt qua biên giới quốc gia và việc tính toán lợi ích khi mọi người từ khi còn nhỏ vẫn chưa biết suy nghĩ khái niệm phức tạp đã bị truyền đạt một tín ngưỡng rằng thần linh là có thật, sau đó nhận thức của người đó sẽ phát triển dựa trên tiền đề này.
một chuyện là tốt hay xấu, sẽ tốt hay xấu đều là dựa theo thần linh có thích hay không thích. Đến khi trưởng thành rồi, ngay cả có nhìn thấy nhiều thứ là không phù hợp với ý định là thần linh là có thật. Ví dụ tại sao ngày sau mãi mãi tồn tại không bị trừng phạt, tại sao thế giới không hoàn hảo, có nhiều khả năng. Nhưng khi có người báo cho rằng thần linh chỉ là người ta hơ cấu ra, không tin vào nữa, đi làm những chuyện mà phù hợp với lợi ích của chính mình đi, người đó cũng sẽ giống như bạn bè Malaysia của mình. Trên lý tính biết là hợp lý, trên tình cảm thì khó chấp nhận. Tại vì trong quá trình trưởng thành, người đó là dựa vào ý định là thần linh sẽ thích cái nào, để lựa chọn sẽ đi tiếp nhận thông tin và ý thức nào, dần dần hình thành những cái cố định. Cho nên nếu hoàn toàn phủ định tín ngưỡng thần linh thì những cái của người đó sẽ đánh mất cấu trúc nhất quán, suy nghĩ sẽ lạc hướng. Giống như bây giờ khi mình báo cho bạn bè mình rằng mày tự nhiên là ngày hoa chỉ là một khái niệm do quốc dân đảng phát minh ra để cho tiền huy động tài nguyên của di dân hải ngoại thôi. Mày nói gì? Tao không phải là ngày hoa thì là ai? Tao không phải là ngày hoa thì tại sao vì người Mã Lai phân biệt chủng tộc? Tại sao tao có cảm thấy rất thân thiện với văn hóa Trung Hoa? Tại vì mày đi học trường học tiếng Hoa trở thành ngôn ngữ thứ nhất của mày. Mày chỉ coi phim Trung Quốc, chỉ coi TikTok Trung Quốc. Chính là mày tự nhiên là ngày hoa cho nên bị phân biệt chủng tộc. Nếu mày thông không với cô gái Mã Lai thì vấn đề đã được giải quyết rồi mà. Quan điểm của mày thực sự mấy lạ. Họ nói quan điểm mình là mấy lạ, nhưng không nói sai, tại vì nghe là hợp lý, chỉ là họ khó chấp nhận trên tình cảm. Thế phải làm sao? Trong lịch sử phương Tây, người ta từng là rất có niềm tin vào thần linh, sau đó phát hiện có nhiều thứ không thể giải đáp bằng tín ngưỡng, sau đó muốn tự lực đi tìm hiểu tín ngưỡng hợp lý, cuối cùng nhận ra không có thần linh. Con người phải tự lực tìm hiểu đạo lý của thế giới, đó tạo nên các giai đoạn tư tưởng riêng biệt. Và mình chính là từng có trải nghiệm tâm trạng tương tự, cuối cùng trở thành tổng thống sông mà các bạn nhìn thấy vào bây giờ. Không giống với đại đa số người Hoa, sau khi mình bị giáo dục thì tự nhiên mình là người Hoa rồi, mình thực sự liên kết mình với văn hóa Trung Hoa, thực sự muốn đi nghiêm túc hiểu biết văn hóa Trung Hoa, đó là bằng về đi hiểu biết bản thân mình, cho nên mình đi du học mái tổng cư của việc tuyên truyền văn hóa Trung Hoa, khi đó là Đài Loan. Sau khi quốc dân đảng lùi vào Đài Loan, có đưa ra chính sách cử sinh cử của Việt cử, cụ thể là tuyển sinh viên từ người Hoa hải ngoại, phân loại họ thành cử sinh, có văn phòng chuyên môn phụ trách. Thật ra đó không phù hợp với thực tế lắm, tại vì cử có nghĩa là công dân sinh sống ở hải ngoại. Có một số cử sinh thực sự là công dân Đài Loan, trưởng thành ở hải ngoại, sau đó về Đài Loan học trường đại học. Nhưng đa số cử sinh là người Hoa, Malaysia và Macau, họ không phải là công dân Đài Loan, nhưng vẫn gọi là cử sinh, là vì quốc dân đảng muốn biểu thị mình là chính thống của văn hóa Trung Hoa, còn người Hoa không nên được tín nhớ theo quốc tịch mà là theo văn hóa. Sau khi mình đặt chân ở Đài Loan rồi, không cần chờ lâu, mình đã phát hiện rằng thật ra đại đa số người Đài Loan không hiểu biết người Hoa hải ngoại, cũng không muốn quan tâm. Chỉ có những nhân viên của văn phòng cử sinh họ mới sẽ quan tâm và chăm sóc cử sinh. Mình thấy cái mà gọi là người Hoa là đối tượng công tác của họ nhiều hơn đồng bào có văn hóa giống nhau. Vì vậy là mình suy nghĩ rằng người ta bảo là Đài Loan là trung tâm của văn hóa Trung Hoa, nhưng mà hình như trong văn hóa Trung Hoa của họ, mình là một người Hoa Malaysia là không có vị trí. Tuy nhiên, bây giờ nhìn lại, khi đó văn hóa Trung Hoa trong nhận thức của mình cũng là rất mơ hồ. Thật ra trong năm đầu tiên, mình là học khoa sử học, nhưng mà khi đó quốc dân đảng đã đến mất chính quyền rồi, là dân tiến đảng nắm quyền, cho nên không khí giới trí thức chuyển sang đi những mệnh tính chủ thể của dân tộc Đài Loan, ngay cả có giải lịch sử Trung Quốc, nhưng nó chỉ được xem là câu chuyện đã qua, không có liên kết với tình hình hiện tại. Vì vậy mình cảm thấy chán nản. Hình như cái mà gọi là văn hóa Trung Hoa là dường như văn hóa Ai Cập, là một sự tồn tại đã không liên quan đến thế giới bây giờ rồi. Vì vậy đến năm thứ hai mình chuyển khoa đến khoa chính trị học, tại vì họ có nghiên cứu Đài Loan đang sống sót với Trung Quốc như thế nào, sẽ phân tích chính trị Trung Quốc, mình thấy là thú vị hơn. Nhưng mà khoa sử học vẫn là ngành phụ của mình, tại vì mình không muốn lãng phí tính dụng học tập của năm đầu tiên. Vì vậy mình có tiếp nhận sự huấn luyện của hai bên, và mình thấy một số hiện tượng thú vị. Chính trị học là thuộc về khoa học xã hội, đó là phát triển từ truyền thống phương Tây, cho nên lý thuyết của phương Tây tự nhiên là tiêu chuẩn. Có nhiều nhà khoa học xã hội trong vùng tiến Trung thường lấy lý thuyết của phương Tây đi so sánh với Trung Quốc và đưa ra kết luận rằng văn hóa Trung Hoa là một văn hóa lạc đường, thiếu giá trị hiện đại. Còn những sử gia Trung Quốc thì phản bác rằng văn hóa Trung Hoa có mạch lạc lịch sử độc lập, lấy lý thuyết của phương Tây làm tiêu chuẩn là không hợp lý. Mình tất nhiên là đồng ý, nhưng sau đó mình phát hiện rằng thật ra vào mấy trăm năm trước, sau khi nhà Minh bị nhà Thanh chinh phục,
đã có ngày trí thức Trung Hoa phản tư lại lý thuyết của họ thật ra có nhiều điều là tương đồng với lý thuyết phương Tây, hình như văn hóa Trung Hoa và văn hóa phương Tây không phải hoàn toàn đối lập. Vì vậy, đó làm tổ óc của mình bước vào một giai đoạn là tương tự với thời đại kinh điển của phương Tây. Ngày xưa, giáo hội Công giáo truyền đạt rằng không tin vào Jesus là ngoại đạo, sau khi chết sẽ đi xuống địa ngục. Mỗi ngày đều phải tin vào Jesus. Thế giới này không đen thì trắng, tin vào Jesus là trắng, không tin vào Jesus là đen. Nhưng bắt đầu từ thế kỷ 12, vì đế quốc Hồi giáo có phiên dịch nhiều cuốn sách cổ xưa của thời đại La Mã và Hy Lạp và có nhiều trường đại học xuất hiện, người trí thức phương Tây có cơ hội ngoài bên giáo hội tự đi nghiên cứu những cuốn sách cổ xưa. Họ phát hiện hóa ra có nhiều khái niệm trong kinh thánh là bắt nguồn từ những nhà tư tưởng ngoại đạo cổ xưa, ví dụ Aristotle. Và họ rất có trí tuệ, không nhất định đối lập với tín ngưỡng Kitô giáo. Người ta nên khách quan nghiên cứu đạo lý của hai bên, hay nói là bằng góc nhìn học thuật. Vì vậy, ý tưởng như vậy được gọi là scholasticism, được phiên dịch thành chủ nghĩa kinh viện. Tương tự với họ, mình cũng thấy mình nên khách quan nghiên cứu đạo lý của cả văn hóa Trung Hoa và phương Tây. Thế giới này không phải không đen thì trắng, không trung thì tây. Vì muốn tìm hiểu sâu hơn, mình tiếp tục đi học thạc sĩ. Tại vì giới học thuật Đài Loan đã rất chuyên nghiệp hóa rồi, mình phải đi tìm cuốn sách mà có đưa ra lý thuyết vĩ mô cho giải thích cả Trung Quốc và phương Tây. Sau đó mình rất tâm đắc về nghiên cứu của hai nhân vật, đó là vợ chồng Kim Quan Đạo và Liêu Thanh Phong. Hai vợ chồng vốn là lãnh tụ tư tưởng của Trung Quốc vào những năm 1980, sau đó vì sự kiện Thiên An Môn cho nên lưu vong ở Hồng Kông làm nghiên cứu, nhưng mà bây giờ đã cho phép về nữa rồi. Kim Quan Đạo vốn là học hóa học, Liêu Thanh Phong thì là học văn học. Nghiên cứu của họ có phong độ cổ xưa, tức là đơn thuần là vì hiểu biết thế giới mà không bị hạn chế vì một chuyên nghiệp nào đó, và họ chính là có nghiên cứu quan niệm phương Tây là tự nhập khẩu vào Trung Quốc như thế nào. Từ những năm 2000, nhờ tài trợ của Hồng Kông, họ xây dựng một cơ sở dữ liệu database là sưu tập các loại báo chí Trung Quốc trong những năm 1830 đến 1930. Mục đích là nghiên cứu những từ ngữ tiếng Trung cho phiên dịch khái niệm phương Tây là xuất hiện như thế nào. Sau đó họ phát hiện có nhiều từ ngữ có thay đổi cách sử dụng trước sau năm 1895 và 1915. Đó là đối ứng với xung kích của chiến tranh Nhật Thanh và phong trào ngũ tử. Đó có phản ứng sự thay đổi quan niệm của Trung Quốc. Ví dụ từ ngữ tự do trước năm 1895 đó có nghĩa là tùy ý, không bị quy phạm, là một từ ngữ tiêu cực. Nhưng sau năm 1895 thì biến thành lại chỉ một quyền lợi thiên nhiên, là một từ ngữ tích cực. Nhưng sau năm 1915 thì lại biến thành là chỉ một thái độ cầu thả, lại biến thành một từ ngữ tiêu cực. Thành quả nghiên cứu của họ được ra mắt thông qua xuất bản một quyển sách có tên là Nghiên cứu lịch sử quan niệm, trong đó có sưu tập 92 từ ngữ quan trọng hiện đại. Cũng là rất tình cờ mình là học thạc sĩ vào năm 2009, khi đó vợ chồng Kim Liêu vừa nghỉ hưu ở Hồng Kông và trường đại học của mình mời họ đến Đài Loan xây dựng một cơ sở dữ liệu y chang và tổ chức một đội ngũ nghiên cứu. Vì tâm tác họ, mình tự nhiên gia nhập họ, sau đó có thể sử dụng cơ sở dữ liệu của họ, có cơ hội đọc nhiều báo chí Trung Quốc ngày xưa, có phát hiện rằng có nhiều từ ngữ quan trọng trong tiếng Trung bây giờ, ý nghĩa và cách sử dụng đều trải qua nhiều lần thay đổi. Quan niệm của người trí thức Trung Quốc cũng vậy. Trước năm 1895, họ nói quyền uy hoàng đế là tuyệt đối, nhưng sau năm 1895, họ thì nói hoàng đế và người dân là bình đẳng với nhau. Nhưng sau năm 1915, họ lại nói chế độ hoàng đế là cực kỳ sai. Thế khi nào họ là đúng, khi nào họ là sai? Hình như không có một đạo lý nhất quán. Và đó làm tổ óc của mình bước vào một giai đoạn là tương tự với thời đại Phù Hưng của phương Tây. Trải qua thời đại kinh viện, sau khi người trí thức phương Tây đã tích lũy nhiều kiến thức về trí tuệ của La Mã và Hy Lạp rồi, họ nhận ra rằng hóa ra trước văn minh Kitô giáo của họ đã có một văn minh La Mã Hy Lạp vĩ đại hơn. Bắt đầu từ thế kỷ 15, họ đặc biệt đi nghiên cứu tại sao văn minh cổ xưa từng có rỡ rỡ nhưng sau đó sụp đổ. Họ nhận ra rằng lịch sử nhân loại không có đạo lý nhất quán, không phải là người tốt thì có kết cục tốt, cũng không phải là kẻ xấu thì có kết cục xấu. Luật pháp của Thượng Đế không thể giải thích quan hệ nhân quả trong lịch sử. Họ đưa ra một kết luận rằng sự thật và luân lý là hai chuyện khác biệt. Trên thế giới này có nhiều thứ là không phù hợp với luân lý, nhưng mà chúng là khách quan tồn tại. Con người phải đi tìm hiểu sự thật. Có lẽ luân lý có sai vì không phù hợp với thực tế. Nói đơn giản là không có gì là thiên kinh địa nghĩa. Tại vì mình có đọc nhiều báo chí Trung Quốc ngày xưa, cho nên có nhìn thấy rằng thật ra bây giờ có nhiều khái niệm quan trọng trong tiếng Trung là kết quả của sự phiên dịch sai lệch hay là kết hợp lúng túng với ý nghĩa truyền thống. Văn hóa Trung Hoa không phải là một thần đồng, mình có thể đi hoài nghi.
Sau khi mình càng nghiên cứu lịch sử Trung Quốc, mình càng tham gia về Trung Quốc của bây giờ đó là vì sao? Sau đó mình chuyển sang đi Trung Quốc học tiến sĩ, sau đó cũng phát hiện rằng y chang với người Đài Loan, người Trung Quốc cũng không hiểu biết, không quan tâm người Hoa Malaysia. Đối trình độ học thuật Trung Quốc không bằng với Đài Loan, nhưng mà mình có cơ hội trực tiếp quan sát Trung Quốc. Rồi là tình cờ mình là sang Trung Quốc vào năm 2012, Tập Cận Bình chính là làm chủ tịch nước vào năm này. Sau đó Trung Quốc xảy ra phong trào là dân mạng luân lý truyền thống, tự dưng mình kết hợp văn hóa Trung Hoa. Vì vậy, mình đích thân chứng kiến rằng những người Trung Quốc là lại yêu mến truyền thống Trung Hoa như thế nào sau khi thế hệ trước của họ đã coi thần truyền thống Trung Hoa. Tuy nhiên, mình biết đó là vì họ muốn xây dựng lòng tự tin dân tộc, tại vì mình đã trách nhiệm sự thật và luân lý là hai chuyện khác biệt, cho nên mình cũng thấy không sao. Tuy họ là phản bội ý thức hệ vốn có của họ, nhưng mà đại đa số người đều không biết quan niệm mà họ đang sở hữu là hình thành như thế nào trong lịch sử. Ai có thể tiếp tục bảo trì ngày xưa như mình. Nhưng mà mình có bức xúc một điều là văn hóa Trung Hoa mà họ nói đã không phù hợp với truyền thống vốn có rồi. Họ cũng muốn lấy sự phát minh của họ truyền đạt vào người Hoa hải ngoại, có biểu hiện rằng chính phủ Trung Quốc có quyền uy tối cao, nói cái nào là thuộc về văn hóa Trung Hoa, cái nào là phản bội văn hóa Trung Hoa. Bỗng nhiên họ từ người bỏ qua truyền thống biến thành người gìn giữ truyền thống. Mình cảm thấy rất kinh tởm. Không chỉ là vậy, mình cũng có nhìn thấy một số học giả người Hoa hải ngoại, họ tất nhiên có học vấn và thấu hiểu truyền thống. Tuy họ biết truyền thống mà chính phủ Trung Quốc nói có nhiều điều bóp méo, nhưng vì họ hy vọng trong tương lai có xuất hiện một văn minh Trung Hoa mạnh mẽ, cho nên họ có một ý tưởng rất ngây thơ là thấy mình có thể thay đổi chính phủ Trung Quốc, giống như ngày xưa Sĩ Phu thấy mình có thể thay đổi hoàng đế. Tuy nhiên sau đó vì Covid-19 bây giờ họ cũng nhận ra không có khả năng thay đổi chính phủ Trung Quốc, cho nên chuyển sang tập trung phê bình. Nhưng mà mấy năm trước không phải là như vậy. Nhưng mình đã nhận ra điều đó vào mấy năm trước rồi. Vì vậy đầu óc của mình bước vào một giai đoạn là tương tự với thời đại cải cách kháng nghị tôn giáo của phương Tây. Vì có thời đại phụ huynh, người trí thức phương Tây nhận ra rằng con người phải sử dụng lý tính để tìm hiểu sự thật. Đến thế kỷ 16, họ nhận thêm rằng con người cũng nên sử dụng lý tính từ suy nghĩ tín ngưỡng và thực tế. Tại vì mỗi người đều có lý tính, tại sao phải để giáo hội Công giáo độc quyền giải thích kinh thánh, chân rằng rằng không có ai có tư cách đại diện quyền uy tín ngưỡng hoàn hảo. Mỗi người đều có tư cách tự xây dựng tín ngưỡng mình trong nội tâm mình. Tương tự như vậy, mình cũng thấy không có ai có tư cách độc quyền giải thích văn hóa Trung Hoa. Mình thấy để mỗi người tự suy nghĩ về truyền thống mà mình tâm đắc, đó là hợp lý hết. Không có quyền uy nào có tư cách đại diện truyền thống. Thời kỳ đó mình thoát khỏi tư duy đại Trung Hoa mà không thấy phải có một chính phủ hay quốc gia đại diện văn hóa Trung Hoa. Trong nội tâm mình có một văn hóa Trung Hoa riêng tư. Thưa quý vị, mình đã tốt nghiệp tiến sĩ vào năm 2015, nhưng đến năm 2017 mới tìm được việc làm ở trường Đại học Trung Quốc. Trong 2 năm ở giữ, mình có sinh sống ở Việt Nam 9 tháng. Giống với bây giờ, khi đó mình cũng không tìm được việc làm, chỉ có làm gia giáo tiếng Trung thôi, và đa số người Việt họ tiếng Trung chỉ muốn họ nghe và nói thôi. Họ mấy tháng xong rồi có thể giao tiếp thì không học nữa, cho nên trên thực chất không có nhu cầu với giáo viên là người bản xứ tiếng Trung, tại vì không có nhu cầu học chữ Hán. Tiếng Anh thì không phải, người ta là muốn học sâu và học lâu. Tiếng Nhật và tiếng Hàn cũng vậy. Hình như ngoài tiếng Trung ra, ngôn ngữ khác có người học là vì người ta muốn tìm hiểu văn hóa hay kiến thức trong ngôn ngữ đó. Hình như tiếng Trung chỉ có giá trị kinh tế, không có giá trị văn hóa. Tuy nhiên mình biết đa số người học ngoại ngữ chỉ là vì đối phó kỳ thi thôi. Thế mình xài nhiều năm học sâu văn hóa Trung Hoa có ý nghĩa gì? Vì cớ không tìm được việc làm, sau đó mình bất đắc dĩ phải quay trở về Malaysia. Có một lần mình đi ứng tuyển với vị trí giáo viên của một trường trung học tiếng Trung Malaysia. Người phỏng vấn cho mình một bài văn là Ái Liên Thoại của Chu Đông Di, để mình làm thơ giảng giải. Mình biết Chu Đông Di là tổ sư của Lý Hồ Tống Minh, cho nên mình trực tiếp giải thích từ tận triết học của bài văn này. Kết quả là người phỏng vấn hỏi mình có gì liên quan đến nội dung bài thi. Hóa ra giáo dục mà mình chịu từ nhỏ đến lớn là cái mà hủy hận như thế. Họ truyền đạt ý thức hệ dân tộc cho mình. Sau khi mình đi học thêm và quay trở lại, họ sẽ không muốn tiếp nhận cái sâu sắc hơn. Thế sự lung tung chúng ta nên tự giải thích như thế nào? Vì vậy, tổ óc mình bước vào một giai đoạn là tương tự với thời đại khai sáng của phương Tây. Sau khi người phương Tây thoát khỏi sự kiểm soát giáo hội Công giáo, thực lực nghiên cứu kinh thánh tự nhiên là một ngày một kiểu, nhưng mà vì có thể tự do suy nghĩ, dần dần phát hiện
trên thế giới có nhiều thứ đều là do công nghệ tự hư cấu ra, không chỉ là tôn giáo, có nhiều hiện tượng đều là công nghệ tự ảo tưởng có quan hệ nhân quả, trên thực tế là không có liên quan. Lý tính của công nghệ có hạn, chỉ có thí nghiệm lặp lại nhiều lần mới có thể chứng minh sự thật. Thị trường lao động đã chứng minh rồi, không có nhu cầu với những người thực sự thấu hiểu văn hóa Trung Hoa. Đối với đa số người, văn hóa Trung Hoa chỉ có giá trị thương nghiệp và thỏa mãn tình cảm dân tộc dung tục thôi. Vì vậy, mình nhận ra rằng mình không cần lấy văn hóa Trung Hoa định nghĩa bản thân mình. Mình đi liên kết với văn hóa Mã Lai là hợp lý hơn. Tại vì mình là công dân Malaysia mà. Khi có vấn đề xảy ra, chính phủ Malaysia sẽ chăm sóc mình. Chính phủ Trung Quốc thì không, chính phủ Đài Loan cũng không. Nếu bây giờ mình vẫn tiếp tục nghĩ rằng mình đã rất tự hào với văn hóa Trung Hoa, bình tinh thần. Vì vậy, mình tách rời với văn hóa Trung Hoa. Mình có một thế giới quan mà không bị hạn chế với bất cứ văn hóa tập thể nào. Mình tự lực cũng là tự do để suy nghĩ. Có lẽ dân đến đây có người sẽ nói rằng nói đi nói lại là tự do suy nghĩ đừng bị ý thức hệ chính trị xã hội tổng không. Đạo lý này có gì phức tạp và sâu xa, ai cũng biết mà. Thực sự là một đạo lý đơn giản. Nhưng mà đối với mình là vì trên tư tưởng có trải qua một quá trình biện chứng mới xác định đạo lý này. Theo thuật ngữ của Hegel, đó là opinion. Mình không biết tiếng Việt phiên dịch như thế nào. Tiếng Trung là thăng lên nhưng bỏ qua阳气. Tiếng Anh thì là phiên dịch thành vượt qua transcend. Nói đơn giản là trong sự phát triển tư tưởng có nhìn thấy ý tưởng khác là mâu thuẫn với ý tưởng của mình. Sau khi suy nghĩ lâu rồi, có hòa nhập ý tưởng khác với ý tưởng mình và tóm lại một ý tưởng cấp cao hơn có bao gồm cốt lõi của cả hai nhưng bỏ qua chi tiết của cả hai. Hay nói đơn giản hơn là A và không A là mâu thuẫn nhau. Tổng hợp A và không A thì lấy được B. B là vượt qua hơn A và không A nhưng đồng thời bao gồm A và không A. Ví dụ A là bút chỉ, không A là tẩy. Tổng hợp nhau lấy được khái niệm là văn phòng phẩm. Tiếp theo, A là văn phòng phẩm, không A là nội thất. Tổng hợp nhau lấy được khái niệm là đồ dùng gia đình. Tiếp theo, A là đồ dùng gia đình, không A là đồ rác. Tổng hợp nhau lấy được khái niệm là mặt hàng có thể tái chế. Hegel chính là giải thích sự phát triển tư tưởng phân tích như kiểu vậy. Trải nghiệm tâm trạng của mình cũng có thể. Khi mình hỏi sinh viên, A là văn hóa Trung Hoa, không A là văn minh phân tích. Tổng hợp nhau, mình nhận ra rằng cả hai bên đều có đạo lý, gọi là Đông Tây cũng có lý. Đó là tương tự với cả La Mã và Kitô giáo đều có lý của giai đoạn kinh điển. Khi mình học thạc sĩ, A là Đông Tây cũng có lý, không A là có nhiều lý không phù hợp với sự thật. Tổng hợp nhau, mình nhận ra rằng đạo lý và sự thật là hai chuyện khác biệt, gọi là sự thật và đạo lý phân chia. Đó cũng là ý tưởng của giai đoạn phục hưng. Khi mình học tiến sĩ, A là sự thật và đạo lý phân chia, không A là Trung Quốc độc quyền giải thích truyền thống. Tổng hợp nhau, mình nhận ra rằng mỗi người đều có tư cách tự suy nghĩ truyền thống mà mình thích trong nội tâm, gọi là truyền thống là riêng tư. Đó là tương tự với tín ngưỡng là riêng tư trong giai đoạn kháng nghị tôn giáo. Khi mình bước vào xã hội, A là truyền thống là riêng tư, không A là truyền thống mà người ta thích rất hời hợt. Tổng hợp nhau, mình nhận ra rằng không cần đặc biệt liên kết mình với truyền thống, đó gọi là tự do khỏi truyền thống. Đó là tương tự với tự do khỏi tín ngưỡng trong giai đoạn khai sáng. Mình là trải qua suy diễn biện chứng như vậy trong 20 năm. Đa số người Trung Quốc tất nhiên là không. Hồi trước mình nói tư duy của người Trung Quốc là không đen thì trắng. Thì có nghĩa là họ vẫn chưa bước vào giai đoạn kinh điển. Giai đoạn đầu tiên của văn minh hiện tại là giai đoạn phù hợp. Cho nên có thể nói rằng đối với người Trung Quốc có thể là cơ thể ở thời hiện tại, tư duy thì là thời Trung Quốc.